ruộng, hay là cảnh giới tu hành, hay là các vị thầy, hay là những người có những cảnh giới họ đến họ cùng nói. Nhưng mà còn mà nhập định thì con chưa nhập định, nhập gì con chưa có gì hết, nói chung là chỉ tập học. Con cũng nói với mọi người luôn là con tập học không thất sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói láo, không uống rượu bia. Sư phụ ạ, tập học bắt trai giới, bắt chánh đạo, giữ giới, tập học những cái đó thôi, rồi tập cái đời sống đi khất thực, ở nơi gốc cây, ở nơi nhà vắng, nhà hoang, những chỗ vắng vẻ, tập những cái đó. Cái chưa thiền, chưa định gì hết. Dạ, A Di Đà. A Di Đà Phật. Thưa sư phụ, cho con hỏi một câu là trong bát chánh đạo nó có cái chánh định, thì khi mình đạt được chánh định thì nó có những lợi ích gì, và những lợi ích đó có áp dụng vào cuộc sống đời thường được không ạ? Vâng, chánh định đó có cả lợi ích cho mình giải thoát, có trí tuệ, rồi cũng có lợi ích và đem vào đời thường. Cái đây tốt đẹp, nhưng mà đó là những thánh nhân bậc hữu học mới nhập được, chứ không phải dễ gì nhập được 4 thiền đó được. Dạ, có thể làm rất là nhiều thứ và rất là lợi ích ngay hiện tại, an lạc cho mình. Nghe nói mọi người cứ về tư duy đi, ly dục, ly ác, bất thiện, chứng và trú sơ thiền, một trạng thái hỷ lạc do ly dục sanh, có tầm có tứ. Mọi người biết chỉ cần nói là cái hỷ lạc nó như thế nào thôi, nhưng mà mình có hỷ lạc, mình đi nói cho người khác, thực hành có hỷ lạc là an lạc hạnh phúc. Mình biết được hạnh phúc, mình đi nói cho người khác được hạnh phúc là có lợi ích rất là thiết thực ở đời, mà to lớn, không phải người thường nào cũng làm được đâu. A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Xin phép cho con hỏi thầy là có một gia đình Phật tử gửi câu hỏi đến con, nhờ con hỏi giùm là xin hỏi thầy là giới dục có phải là giới tham không ạ? Nam mô A Di Đà Phật. Vâng, giới dục là giới tham. Dạ. Dục tham nó gắn hết luôn. A Di Đà Phật. Dục tham ở đời. Di Đà Phật. Thầy con xin hỏi một câu là thầy là có phát nguyện là vô thượng chánh đẳng chánh giác, có thể là thầy đang thực hiện là cái pháp tu là trí chánh niệm thầy? Dạ, tu là tứ chánh niệm á, tứ niệm xứ. Dạ, có đang thực hành tứ niệm xứ, 3 bài phẩm đạo, cả niệm Phật, cả niệm Pháp, cả niệm Tăng, nói chung tất cả những cái lời dạy của Đức Phật con đều thực hành. Dạ, con đều tập học, đang tập học, nhưng mà ở đến mức độ nào tứ niệm xứ con cũng đang tập học, nhưng mà không phải dễ dàng gì an trú tứ niệm xứ được. Rất là khó khăn, quán thân thọ tâm pháp. A Di Đà Phật. Nhưng mà tập. Dạ. Thì con xin hỏi thêm một câu hỏi phụ là mấy thầy ở đây chắc cũng là chung một cái pháp tu của thầy luôn hay sao thầy? Cái đấy có khi là cùng chung pháp tu, nhưng mà ở trong mọi người á là có người tri kiến như thế này, có người hành như thế này, tuy là nhìn thấy như thế nhưng mà trong họ quán khác nhau. Dạ. Nói về họ là khác nhau chứ không phải là giống nhau. Và mọi người về nghe kinh đại kinh khu rừng Sừng Bò, nói là tỏa sáng, khu rừng Gosinga đấy, là những cái bậc đại đệ tử của Phật đến đó chia sẻ với nhau, là nói về những cái con đường của họ khác nhau chứ không phải giống nhau. Nhưng như Kassapa thì họ tu theo hạnh Đầu Đà, chẳng hạn như Anuruddha thì họ hành theo là thiên nhãn, như kiểu Moggallana thì theo thần thông, như Sariputta thì theo trí tuệ, hay là như Ananda thì tu theo nhập định, Livada đấy, thì nhập định đó là những người, hay là như Oberli thì theo trì luật. Theo những con đường đó họ cũng đem đến, chứ không phải là nói hoàn toàn tôi phải ông này cũng đầu đà, tôi cũng đầu đà được, giống nhau được. Nên là cho ra những cái kết quả vị khác nhau. Ông này cho trí tuệ, ông này cho là đa văn, ông như An Nan thì đa văn. Dạ, như ông
châu lợi bần đặc thì ông đâu đa văn gì đâu, ông biết câu đó ông cùng thành thì cùng thành ra A La Hán. Cũng không nhất thiết về ai cũng phải giống ai, nhưng mà cơ bản là những cái mình đi theo thiện pháp, khi mà thành đến Như Lai rồi thì hoàn toàn giống nhau. Nhưng mà giờ thì nói giống như thế này, nhưng mà con với các sư phụ đây, con cũng nói rằng không phải là đi theo các sư phụ đây, cũng không phải là đi theo con, mà có khi con cũng phải đi theo các sư phụ đấy. Do nhân duyên cùng giống nhau, con cũng nói là do nhân duyên, mọi người cùng sống cùng sinh ra nghiệp tới đây, giờ chiêu cảm với hắn như thế, giờ bảo ông chết đi, ông không được như thế nữa, hay là cái gì nữa hại, hay là giờ do nhân duyên làm cho tút mọi người đến đây. Nhưng mà những người khác không làm cho tút đâu đến đâu. Cùng có duyên, cùng sống, cùng thấy. Chẳng hạn như là khi mà con thấy những cái sư phụ này họ còn phạm hành, những cái tư duy thiền định ở trong tâm của họ thì con không biết, nhưng mà ít nhất là họ giữ những giới đó. Họ tập học, họ không có sử dụng điện thoại, họ không có sử dụng tiền bạc, là nó giống nhau. Hay là không thất sanh, không trộm cắp từ, nó giống nhau về những cái căn bản có, nhưng mà cơ bản là nó nhiều. Còn những cái khác biệt thì nó lại cũng có, nhưng mà khi mà còn tương ưng thì còn đi với nhau. Khi hết duyên còn duyên thì hợp, hết duyên thì nó rã ra. Chẳng hạn như khi nào mà con không tu nữa, con đi nhận tiền, con ăn 3 bữa, con đi uống rượu, con đi làm cái này cái kia, con chạy xe ôm, con đi làm YouTube, nói lăng nhăng với mọi người rồi đi rồi cãi vã như thế, thì họ không đi nữa. Mà họ đi làm như thế thì con không đi nữa. Do duyên, chứ không phải là vấn đề gì, cũng không phải là mọi người thấy là như thế rồi nói tụ họp rồi tổ chức rồi phản động rồi lung tung. Nhiều khi không phải, con đâu có làm chính trị, đâu có làm phản động, đâu làm gì đâu, chỉ có tập học cái đời sống như thế thôi. Các sư phụ đây họ cũng thế chứ. Mọi người thấy chạy ra ngoài dân, chạy ra hỏi, chạy tới có ai họ phiền gì đó, không ai kêu nói đúng sai hại gì. Con đến đó ôm bát tới đó, họ cho các sư phụ cùng thế. Họ cho thì vui vẻ, mà không cho thì đi thôi, chứ cũng không đòi hỏi, không làm gì. Mà họ nói không cho vào làng này thì cũng thôi, chứ không bắt bẻ gì. Đó là cùng tương ưng, cùng thủ duyên, tập học cái nhân duyên đó thì cùng đến với nhau. Như mọi người ở nhà thế, vợ chồng cũng thế. Còn duyên, còn làm, còn hướng tới xây dựng, có niềm vui, có khao khát, vợ chồng hưởng dục lạc, rồi sinh con, rồi cuộc sống, đúng không, nghề nghiệp trăm năm hướng đến cái như thế thì nó chung với nhau. Nhưng mà một nhân duyên gì đó không thích nữa, một người chồng người vợ gì họ không hoan hỷ nữa, thì không có nhân duyên, không có thích thú, không có ưa muốn như thế thì nó rã. Chả thì gì đó, do mình nghiệp nó gắn chặt như bóng với hình con với các sư phụ đây. Vì đức tin thì có nhân duyên thì hội họp đi, làm hết duyên thì không đi nữa. Ai gì đâu Phật, ai gì đâu. Dạ thưa thầy, có một Phật tử hỏi rằng là khi con nói chuyện với Kỳ Giai á, thì trong tâm của người ấy luôn khởi lên một cái niệm là nhắc nhở mình phải giữ giới, không nói lời thô ác. Vậy đến khi nào cái tâm của người ấy mới hết khởi lên mà vẫn giữ được giới hạnh thưa thầy? Nhưng khi mà mình không nói nữa, tự nó giữ giới, không cần nói nữa, không đề phòng nữa, không phải nhắc nữa, là tự nó có này. Là khi đó không cần phải canh giữ nữa, được an toàn. Chẳng hạn như là khi mà mình đang gác ở nơi biên ải ấy, khi mà thấy hết địch rồi, không còn nguy hiểm nữa, không còn cái gì nữa thì mình không gác nữa. Mình không